got nothing to lose. Oh, my, my, gonna shake it off. It ain't no thing, it ain't no thing. Oh, my, my, doing what I want. Gonna do my thing, do my thing. Lay it up high and take it low. I'm feeling right from head to toe. Light it up and let it roll. Here I go. Hôm nay là ngày lành tháng tốt, cho nên giờ này cũng là giờ hoàng đạo, cho nên gia đình chúng tôi đã được sự đồng ý của gia đình đàn gái đến đây để xin làm lễ thành hôn cho hai cháu. Rồi. Nhân danh tình yêu của Tâm và Amy, và chính vì sự hiệp thông này, chúng tôi hân hạnh đón chào quý vị cũng như rất vui lòng để mà đón nhận những món quà tặng phẩm quý vị đã đưa đến nhà gái của chúng tôi. Xin thành thật cảm ơn. Bây giờ bên nhà gái đã chấp nhận lễ vật của họ nhà trai, mẹ của cô dâu sẽ đưa cô dâu ra mắt với chú rể.
Thành lấy con single giới thiệu mấy cô. Hiện bây giờ mẹ cô dâu đang trao đồ trang sức do hai người chị tại Việt Nam tặng cho em. Đó là Thùy Trung và Thái Hà, hai người chị còn ở Việt Nam. Em Mỹ và Tâm, cây có cội mới tốt cành xanh lá, nước có nguồn mới biển cả sông sâu. Hôm nay, hai họ cũng như hai em được nên duyên vợ chồng bền lâu. Đó chính là nhờ ơn dưỡng dục của các đấng sinh thành của ông bà tiên tổ. Và trước hơn đó nữa, đó là các vị thượng đế, những người đã tạo dựng hình hài của chúng ta. Hôm nay vui nhất ngoài cô dâu chú rể, có lẽ hai vị thân mẫu hai bên cũng vui không kém khi thấy con của mình đã biết uống sông, nhớ thổ đầu nguồn, nghe dòng lục lội mênh mang đất trời, đã biết khoan thai, biết nón cời, mừng con nay đã ra người trước sau.
ơn tất cả quý vị đã có mặt trong cái hậu trường chiều hôm nay. Đó là vì cái tình thương, vì cái tình cảm của quý vị đối với gia đình tôi, cũng như đối với con của tôi. Tôi không biết nói gì hơn, có nghĩa là một lần nữa xin thành thật cảm ơn tất cả quý vị, tất cả anh chị cũng như các cháu và các gia đình đã có mặt hôm nay. I will fight for you, I always do, until my heart is black and blue. I will stay with you. We'll make it to the other side like lovers do. I'll reach my hands out in the dark and wait for yours too, until I can wait for you. I'll wait for you. Appreciate you guys being here, and you know, let's continue to drink, party, and have fun. Cảm ơn ba mẹ, cảm ơn má, cảm ơn ba Chiếc Ly, má Thúy, and cảm ơn mấy anh ở Tiểu Bang. Yeah. Cảm ơn anh Hồng, chị Hiền, cảm ơn anh Cua, chị Hòa, chị Phương, anh Nhân, Boston về. Cảm ơn chị Trang với anh Lola. Chị Trang là best sister in law. Cảm ơn em gái của Amy là Lily. Hôm qua không có ngủ là giúp với lại cho đám cưới này trọn vẹn hơn. Nhưng mà em biết là cái đám cưới này có nhiều sai sót. Hy vọng bạn bè với lại mấy anh chị thông cảm. Dạ. Yeah. Thank you. We'll be right back.
Cũng như tình yêu của cô dâu chú rể ngày hôm nay sẽ theo vòng tròn của nhẫn cưới mà tiếp tục cho đến trọn đời. Oh, my, my,